Chào mừng mọi người đến với kênh du lịch của Tirasu. Hiện tại đang là gần cuối tháng 3, mùa hoa anh đào lại sắp đến và nhà Sự cũng không thể ngồi yên. Chúng mình đang háo hức lên kế hoạch đi ngắm hoa. Và mọi người có biết Sữa đi đâu không nè? Đúng rồi, đó chính là đất nước mặt trời mọc. Trước khi đi, bà Sữa đã háo hức đi salon làm tóc cho giống em bé Nhật Bản nè. Nhìn con có đáng yêu không cô chú ơi? Lên máy bay ngủ một giấc, 6 tiếng là đến nơi. Riêng hai vợ chồng mình cứ trăn trở, nôn nao, không thể nào ngủ sâu được. Vì đây là lần đầu đặt chân đến đất nước mơ ước của tụi mình. Em bé thì ngủ khò một giấc, đến nơi còn chưa chịu dậy. Hiện tại đã là 7 giờ sáng, tụi mình đã có mặt tại sân bay Narita của thủ đô Tokyo. Không khí buổi sáng thật trong lành và đầy phấn khởi. Tụi mình tranh thủ hòa vào dòng người để đi làm thủ tục nhập cảnh Nhật Bản. Hãng bay lần này mình chọn là Vietjet. Chi phí 3 vé khứ hồi mùa cao điểm này vào khoảng 37 triệu, kèm hành lý ký gửi 40 kg cho 2 chiều bay. Đến đây mọi người sẽ thấy chi phí đã khá đắt so với việc đi tour rồi hen. Vì tour 7 ngày 6 đêm chỉ có giá gần 40 triệu một người thôi. Nhưng mà nhà mình thích khám phá, thích tìm tòi cách đặt xe, đặt tàu, đọc bản đồ, vân vân may may. Và đặc biệt thích ăn sashimi chứ không thích ăn trứng chiên. Nên mình phải enjoy đúng nghĩa. Mọi người hãy theo dõi để đón xem những trải nghiệm của gia đình mình nhé. Đi một lúc chúng ta sẽ đến bức tường anime ở sân bay Narita. Bức tường anime nổi bật không chỉ là một tác phẩm nghệ thuật mà còn là biểu tượng của văn hóa pop Nhật Bản. Với thiết kế sống động và đầy màu sắc, bức tường này thu hút sự chú ý ngay từ cái nhìn đầu tiên, mang đến cho du khách cảm giác hào hứng và phấn khích khi vừa đặt chân đến xứ sở hoa anh đào. Bức tường được trang trí với hình ảnh các nhân vật anime nổi tiếng như Sailor Moon, Naruto, Pokemon và nhiều nhân vật khác đến từ các bộ series đình đám. Không chỉ dừng lại ở các nhân vật, bức tranh còn khéo léo lồng ghép những yếu tố văn hóa đặc trưng của Nhật Bản như món sushi, ramen và các biểu tượng như đền thờ, hoa anh đào. Hiện tại mình đang ở khu vực lấy hành lý, ở đây có chó nghiệp vụ và các nhân viên túc trực để kiểm tra hành lý của bạn. Tiếp đến là thủ tục nhập cảnh khá nhanh gọn, sau đó tụi mình đi xuống ra cổng sân bay. Do mình đặt vé khá sớm so với thời điểm bay và mùa hoa anh đào năm nay trễ hơn lịch nở hoa dự kiến, mình không thể ngắm hoa tại Tokyo, do đó mình quyết định thuê xe riêng vào ngày đầu tiên ở Nhật Bản để chạy đến các địa điểm đang có hoa anh đào Kawazu ở ngoại ô Tokyo. Tour ngày này mình đặt trên Klook có giá đâu đó khoảng 8 triệu. Mọi người có thể liên hệ vay để tư vấn và đặt xe nhé. Nhà mình thường ưu tiên thuê xe riêng trong những ngày đầu là vì nhiều lý do. Thứ nhất, vừa bay xong một chuyến bay đêm mình cũng cần nghỉ ngơi thay vì phải đi tìm bus, tìm train với đống vali, xe đẩy lỉnh kỉnh. Thứ hai là dù có về khách sạn thì cũng đến 14 giờ mới được check-in. Vào khách sạn rồi thì cả nhà sẽ nghỉ ngơi luôn, như vậy mất hẳn một ngày không đi đâu được. Thứ ba là mình sẽ lên kế hoạch các địa điểm xa xa Tokyo và khó di chuyển để thuê xe đi cùng một lượt cho tiện. Nhất là phải ngắm được hoa anh đào đã rồi mới thư thả tinh thần để đi chill, đi ăn uống nè. Vừa tiết kiệm thời gian vừa tiết kiệm sức. Đó, như các địa điểm này là anh tour guide đã hướng dẫn cho tụi mình nè, chứ tụi mình đâu có biết ở đâu là có hoa đào Kawazu sớm đâu. Thật ra cũng có nhiều địa điểm nhưng mà vì ngược hướng nên hôm nay tụi mình sẽ không đi ngắm hoa anh đào suốt ngày được. Và hiện tại thì tụi mình sẽ về Shibuya để chơi buổi tối và về khách sạn để nghỉ ngơi. Ngày mai mình vẫn thuê một tour ngày như vậy để đến núi Phú Sĩ. Do đó anh sẽ chở nhà mình đến những địa điểm hoa anh đào mãn khai sớm nhất.
vậy là tụi mình đã về đến Shibuya. Giao lộ Shibuya còn được gọi là Shibuya Crossing là một trong những ngã tư nổi tiếng nhất trên thế giới. Đây không chỉ là một địa điểm giao thông mà còn là một biểu tượng của sự nhộn nhịp, sôi động của thành phố đông dân nhất thế giới, Tokyo. Giao lộ Shibuya nổi tiếng với việc hàng trăm, thậm chí hàng ngàn người đi bộ băng qua các làn đường cùng lúc khi chuyển đèn tín hiệu màu xanh. Cảnh tượng này tạo nên một bức tranh đầy sức sống và năng động. Nếu ai đã từng coi là phim nổi tiếng Fast and Furious thì đây chính là giao lộ đã xuất hiện trong phần 3 của phim đó. Bây giờ thì cả nhà mình cùng nhau đặt chân lên giao lộ này nha. Người ta nói khi đến Shibuya, hãy dành thời gian để đứng ở giữa giao lộ và cảm nhận nhịp sống hối hả của thành phố. Đừng quên ghé thăm biểu tượng Hachiko gần đó và thưởng thức một tách cà phê tại một quán cà phê với tầm nhìn ra giao lộ. Ngoài ra, mọi người có thể thử đến Shibuya Sky là một đài quan sát nằm trên tầng thượng của tòa nhà Shibuya Scramble Square, cung cấp tầm nhìn tuyệt đẹp ra toàn cảnh Tokyo. Du khách có thể trải nghiệm thang máy hiện đại, đưa họ lên tầng quan sát chỉ trong vài giây. Thang máy này được thiết kế để mang đến trải nghiệm thú vị với tốc độ nhanh và cảnh quan đẹp mắt. Từ đài quan sát, bạn có thể ngắm nhìn toàn cảnh thành phố Tokyo, bao gồm cả núi Phú Sĩ, ngã tư Shibuya và nhiều địa điểm nổi tiếng khác. Lên kìa sữa. Sau khi tham quan các địa điểm nổi tiếng, nhà mình quyết định đi đến Shibuya Tower để ăn sushi. Quán này có tên là Sushi Man. Tại đây, mọi người có thể nhìn thấy đầu bếp đang chế biến các món sashimi hấp dẫn. Cá ngừ béo, cá hu, cá sọ. Nè. Chung là mấy cái lạ lạ với lại một phần số điểm. Sao đẹp con để em không thấy Đổ đi nước. quay qua đó làm gì? Mẹ đang quay trước làm rồi.
gì? Ừ. Ba rất nhiều. Ba rất nhiều. Rồi, để ba đút cho nha. Được. Mấy cái cặp này. Ba. Ba cho mẹ cái hũ đi. Well. Sashimi ở đây cực kỳ ngon và tươi, ngay cả loại cá ngừ mà mình ghét ăn nhất thì cũng rất là hấp dẫn và ngon miệng. Ăn đến miếng thứ ba vẫn không chán. Còn muốn ăn thêm thì không có tiền trả nha. Một bữa ăn này có giá hơn 2,3 triệu của mình rồi đó. Muốn đi trên cái đường vàng á. Nó muốn đi trên cái đường màu vàng. Bây giờ ta đụng con nào? Dặn đi sữa. Dặn thôi để nó dặn đi ba. Đi con chạy đi. Dặn. Rồi lấy đi, dỡ lên. Ui, đi ra. Một cánh.
Siêu xí, no, để mình lại sát đó, mình sát cao này đó. Con gì? Lạnh quá, làm cốc trà cho ấm người rồi mình quay về khách sạn thôi. Khách sạn mình ở có tên là Daiworonet Hotel. Các bạn có thể đặt trên Agoda hoặc Klook với giá 3 triệu đến 3 triệu rưỡi cho một đêm. Nhìn chung các khách sạn mà mình book ở giá này thì phòng cũng rất là đầy đủ và tiện nghi. Tuy nó có hơi chật nhưng nhà vệ sinh lúc nào cũng có bồn tắm và bồn cầu thông minh đầy đủ chức năng luôn. Tắm rửa thay đồ xong thì tụi mình hào hứng chuẩn bị đi đến cửa hàng tiện lợi gần đó để mua đồ ăn vặt, ăn đêm và ăn sáng cho ngày mai trước khi bắt đầu một cuộc hành trình mới. Đang quay clip mấy cuốn tạp chí để gửi về chọc mấy đứa bạn trong công ty thì không biết rằng nhân viên lại là người Việt và đang tủm tỉm cười. Lúc về em còn chào hỏi là chị là người Việt Nam phải không? Quê ơi là quê luôn. Vậy là chúng ta đã khép lại một ngày đầu tiên thật tuyệt vời tại xứ sở mặt trời mọc. Hẹn gặp lại các bạn vào ngày mai nhé.